Chào bạn, có mấy hội viên có bí mình đối về thế là ngày Tài Nông và liên kết với của Bình chứng dân tộc Việt Nam. Xin lỗi, mình thực sự không muốn nói. Tại vì lần trước mình đã có nói về chủ đề là sự thăng trầm của thế lực hậu tộc trên biển và trên núi của Việt Nam. Kết quả là có hội viên phản ứng rằng họ có cảm thấy rằng tình cảm dân tộc của họ bị tổn thương. Sau đó có nhiều người bỏ hội viên. Thế tại sao mình phải xài nhiều thời gian vào công sự tích tụ nhiều tài liệu tiếng Việt, tiếng Trung và tiếng Anh, sau đó bị người ta phản nàn và mất thu nhập? Nếu không may mắn, có lẽ thậm chí có người chỉ trích mình phản động, chia rẽ tình cảm dân tộc của người Việt Nam, sau đó mình phải bỏ kênh xin lỗi trên mạng và biến mất khỏi mạng xã hội Việt Nam. Tuy nhiên, số view của kênh mình ít đến thế, trên thực tế không có ai có rảnh đối phó mình. Dù sao, mình thực sự không muốn nói về chủ đề liên quan đến sự hình thành của dân tộc Việt Nam nữa. Mình cũng rất tôn trọng tình cảm dân tộc của người Việt Nam. Tôi có khi có cảm thấy một chút ngạc nhiên. Ví dụ mấy năm trước, nhà nghiên cứu Việt Nam có đưa ra kết luận rằng bộ gìn của người Việt rất tương tự với người Thái Lan. Cũng có được phỏng vấn trên chương trình TV. Khi đó mình cũng có đọc bình luận ở bên dưới và có phát hiện rằng hình như nói bộ gìn người Việt là gần gũi với người Thái Lan. Đó sẽ khiến nhiều người Việt Nam cảm thấy bị xúc phạm. Tuy nhiên, cũng có người ngạc nhiên rằng tại sao bộ gìn của người Việt không gần gũi với người Trung Quốc nhiều hơn. Mình không biết tại sao có người Việt cảm thấy bị xúc phạm, liệu rằng họ thấy bộ gìn của người Việt nên là độc nhất trên thế giới. Thì đó cũng là tương tự với nhận thức của một số người Trung Quốc. Bây giờ nhà khảo cổ Trung Quốc đang nỗ lực chứng minh rằng ngoài châu Phi ra, Trung Quốc là nơi nguồn gốc của dân chủng phân động. Tức là dân chủng phân động không phải là tiến hóa từ Homo erectus của châu Phi mà là từ Homo erectus của Trung Quốc, có lẽ là người vần Bắc Kinh. Hình như ở Việt Nam cũng có di tích của Homo erectus, có lẽ nhà khảo cổ Việt Nam cũng có thể giống như người Trung Quốc đi nỗ lực chứng minh rằng dân chủng Việt Nam có quá trình tiến hóa tốt nhất ngoài châu Phi, người Việt Nam là dân chủng tân nhất. Thế nếu vậy, đó có thể ủng hộ giả thuyết của mình, cố tạo tay của người Việt có thể dẫn lại tiếng ồn ào rất lớn. Người Việt là dân chủng tiến hóa hơn Homo sapiens, có lẽ được gọi là Homo erectus. Erectus có nghĩa là thính giác trong tiếng Latin. Homo erectus có thể phiên dịch thành người thính giác. Thật ra đối với mình là không ngạc nhiên bộ gìn người Việt là gần gũi với người Thái Lan. Các bạn có biết không? Nhà vua khai quốc của Thái Lan Rama I, bố của ông ấy là quý tộc của người Môn, mẹ là xuất thân từ gia tộc kinh doanh của người Châu Châu ở Thái Lan, cho nên huyết thống hoàng gia Thái Lan ít nhất bao gồm 3 nguồn: người Môn, người Thái và người phương Nam Trung Quốc. Thế huyết thống người Việt có bao gồm 3 nguồn này không? Không cần sử dụng phương tiện khoa học để xem xét bộ gìn. Chỉ nhìn màu ngôn ngữ ta có thể phát hiện tiếng Việt có bao gồm 3 nguồn này rồi. Có một YouTuber có tên là Việt Nam A Wang Duy Quang. Ông ấy là người Campuchia nhưng trưởng thành ở Việt Nam, sau đó du học ở Đài Loan. Bây giờ đang có chương trình trao đổi sinh viên ở Thái Lan, cho nên ông ấy biết nói nhiều ngôn ngữ. Ông ấy đã có nêu ra mấy ví dụ từ ngữ tiếng Việt có phát âm tương tự với tiếng Thái, tiếng Khmer và tiếng Môn. Mấy bạn chú ý, trong ngôn ngữ họ, khi phán đoán ngữ hệ của một ngôn ngữ phải xem xét những từ ngữ rất đơn giản hay cụ thể, ví dụ con số hay gia súc, tại vì rất ít khả năng là người ta sẽ nhập khẩu từ ngữ đơn giản như vậy từ văn hóa khác, chắc là 3 nguồn từ nội bộ mình. Cho nên nếu có 2 ngôn ngữ, từ ngữ cơ sở của họ đều có phát âm giống nhau thì có thể phán đoán rằng họ có nguồn gốc giống nhau. Theo Việt Nam A Wang Duy Quang, Châu, Trang, Khoa của tiếng Việt có phát âm tương tự với tiếng Môn, mẹ, con, cháu, chân, tay có phát âm tương tự với tiếng Khmer, luộc, tuổi, mực, vòng có phát âm tương tự với tiếng Thái. Bây giờ theo ngôn ngữ họ, tiếng Việt, tiếng Môn và tiếng Khmer là thuộc về ngữ hệ Austroasiatic, tiếng Thái là ngữ hệ Tây Kha Đai. Các bạn có thể thấy trên bản đồ này, ngữ hệ Austroasiatic là phân bố ở ven biển, còn Tây Kha Đai là từ vùng núi của Trung Quốc, đặc biệt là Quảng Tây, phân bố đến Thái Lan. Đó cũng là phù hợp với chuyện kể lịch sử của Thái Lan. Người Thái là từ Quảng Tây và Vân Nam hướng Nam di cư đến Thái Lan. Nói đơn giản là ngữ hệ Tây Kha Đai bao gồm từ bộ là vùng núi giữa Trung Quốc và bán đảo Đông Dương. Ngữ hệ Austroasiatic là bao gồm từ bộ là ven biển của bán đảo Đông Dương. Bây giờ lãnh thổ của cả Việt Nam và Thái Lan đều có bao gồm khu vực ven biển và vùng núi của bán đảo Đông Dương và cũng có tiếp nhận nhiều di dân từ phương Nam Trung Quốc. Cho nên nếu nói rằng bộ gìn của người Thái có hỗn hợp người dân từ khu vực ven biển và vùng núi của bán đảo Đông Dương và phương Nam Trung Quốc
Thì bộ trình của người Việt cũng sẽ không khác biệt nhiều lắm, chứ vì người Việt có quá trình tiến hóa tương nhất. Cho nên nếu nói bộ trình của người Việt là gần gũi với người Thái, mình thực sự không thấy có gì đáng ngạc nhiên.